Xin chào các bạn, mình là Vân Anh. Chúc các bạn có một ngày tốt lành. Hôm nay mình sẽ hữu duyên xem chỉ tay cho một bạn trong video. Các bạn hãy ấn vào like, share, subscribe và chuông thông báo để theo dõi ủng hộ kênh và những bạn được hữu duyên nhé. Bạn nào hữu duyên muốn xem chỉ tay, vui lòng kết bạn Zalo mình để ở dưới phần mô tả, hữu duyên hoàn toàn miễn phí. Các bạn cũng hiểu rằng số mệnh nằm trong lòng bàn tay của bạn. Vậy trong lòng bàn tay của bạn có gì? Đó chính là đường chỉ tay. Hy vọng sau khi xem chỉ tay, các bạn sẽ tích cực hướng bản thân mình đến điều thiện lành, vì tâm sinh tướng các bạn nhé. Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay hữu duyên cho các bạn. Tiếp tục hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn bàn tay của một bạn nữ. Thì xét về tướng tay thì bạn này có bàn tay hình chữ nhật. Thì thể hiện bạn hay mộng mơ, tưởng tượng, nhiệt tình, lắm cảm xúc. Ngón tay dài, bạn này có những cái ngón tay rất là dài nha. Thì bạn hay mất thời gian để suy nghĩ về các vấn đề, luôn cố gắng làm tốt mọi thứ, quan tâm đến chi tiết, rất là cẩn thận. Ngón cái dài, đây, đủ tiêu chuẩn nha. Đó. To trội thì bạn có cái trí tuệ, suy nghĩ sâu sắc, chín chắn, làm việc cẩn trọng, tính cách cởi mở, ý chí kiên cường, dễ thích ứng với xã hội. Ngón cái to trội còn thể hiện bạn có cái khả năng làm chủ nữa nha. Tuy nhiên ngón trỏ lại ngắn, thì ở đây ngón trỏ lại khá là ngắn ha. Đó. Thì bạn lại không có cái tài lãnh đạo người khác. Ngón áp út cao hơn ngón trỏ. Đây. Thì thể hiện bạn có cái lối sống dĩ hòa vi quý, có năng khiếu về nghệ thuật, thẩm mỹ. Ngón út dài đủ tiêu chuẩn. Dài đến đốt đây. Thường là dài đến đây là vừa nha, đủ tiêu chuẩn. Đó. Thì cho thấy bạn có tài ăn nói, xã giao, ở ngoài xã giao xã hội tốt đấy. Đường sinh đạo ôm gò kim tinh lớn. Đây. Đó. Nó có xu hướng ôm gò kim tinh xong rồi nó bo lại đây ha. Rất là lớn ha. Thì cũng thể hiện bạn là người có cái tính cách phóng khoáng, nhiệt tình với các mối quan hệ xã giao. Tuy nhiên ở đây ha, cái khe hở của những cái ngón này khá là lớn này. Đấy, thì cũng sẽ rất là dễ bị lợi dụng do cái tính của mình nhiều khi nó quá hào phóng ha. Nó quá hào phóng, nó quá phóng khoáng, nhiều khi mình không tiếc cái gì cho bạn bè của mình nhưng mà người ta lại tiếc đối với mình ha. Đó. Đi sâu vào những cái đường chỉ tay của bạn này thì đây ha, mình chuyển qua cái hình này thì bạn ấy sẽ rõ hơn đây. Thì bạn có cái đường sinh đạo ôm cái gò kim tinh khá là rộng. Các đường chỉ tay rõ nét thì cũng thể hiện được cái sức khỏe khá là tốt. Tuy nhiên cái đường tâm đạo này ha, đây. Và đường chỉ đạo này, ngay khu vực này này, đấy. Đấy, thì cái bản chỉ nó lại là đậm, nhòe. Và nó có hơi cái phần là giống như là nó ám sắc đen á. Thì thể hiện là trong cơ thể tiềm ẩn những cái bệnh thuộc về cái mãn tính. Nó không có nặng nhưng cũng không có thể là chữa dứt được, giống như là những cái bệnh về đường ruột ha. Đây, để mình này. Do cái đường tâm đạo của các bạn này, đây đâu, cái đường sinh đạo của bạn này này, nó đóng những cái tam giác đây, nó nhỏ nhỏ, nó nối với nhau vậy đó. Đó, nhỏ nhỏ ha, nó cứ nối với nhau, nó gồ lên những cái hình tam giác á. Đó. Thì đây là những cái biểu hiện của cái chứng bệnh mãn tính mà nó liên quan đến vấn đề đường ruột đấy nha.
Nó không có nặng đâu, nhưng mà đôi khi nó phát ra thì mình rất là khó chịu, và cái này nó cũng không có chữa dứt được nha. Đó, nó là bệnh mãn tính ở trong cơ thể rồi. Trừ phi là mình cố gắng thay đổi thói quen ăn uống ha, thường xuyên tập thể dục thể thao, rồi ăn uống điều độ thì nó mới bớt được thôi ha. Cái này nó thuộc về cái thể chất ở bên trong rồi. Gò mộc tinh có hình dấu cộng. Đây. Đây ha, tình tay này thì nó sẽ nhìn cái dấu cộng nó rõ ràng hơn. Đây, nó kết hợp lại cái hình thành hình dấu cộng ở đây. Đó, thì đây là cái dấu hiệu của những cái chứng bệnh như là huyết áp, đau đầu, chóng mặt. Gò thổ tinh xuất hiện hình sao hoa thị nối dài. Đây. Này. Đấy. Đây là biểu hiện của cái người mà dễ bị trúng gió nha. Đó. Ở trên lòng bàn tay của mỗi con người chúng ta nó đều có hai mật mã. Một là mật mã về vận mệnh, và đi song song với đó sẽ là mật mã về bệnh tật. Không phải là có những cái nét quý tướng nào cũng sẽ là tốt. Thì ở trong những video sau này nữa mình sẽ tiếp tục chia sẻ với mọi người. Ví dụ như có những cái dấu hiệu mà nó liên quan đến về mệnh đất đai rất là tốt, nhưng mà nó kèm theo đó cũng là những cái bệnh tật nó tiềm ẩn trong người. Vì vậy thực tế cuộc đời này nó rất công bằng, được nhiều thì nó cũng chưa chắc là phúc nha. Đó. Đây. Ngay minh đường thì xuất hiện cái hình đảo và tam giác. Đây. Ngay minh đường của bạn này. Đây, mấy cái chỗ này này. Bạn thấy nè. Nó bị ám đen này ha. Rồi là nó xuất hiện những cái hình tam giác này ha. Đó, những cái hình đám đen này. Đây. Đây. Đấy, ngay đây nó còn xuất hiện cái hình đảo này ha. Đó. Thì bạn phải chú ý thêm về vấn đề tim mạch và hệ tuần hoàn máu bị suy giảm nha. Cũng chính vì nhiều khi cái vấn đề tim mạch và hệ tuần hoàn máu nó bị suy giảm nên khiến cho bạn mệt mỏi, nên đâm ra đau đầu, chóng mặt rồi trúng gió là rất là bình thường nha. Các nạn và những cái sự trở ngại mà ở trong cuộc đời của bạn nó phải trải qua. Thì trước năm 10 tuổi thì bạn có cái nạn khá là nặng vào cái năm 4 đến 6 tuổi. Đây. Đó. Cái này là cái nạn khả năng là nó liên quan đến thân thể nha. 8 tuổi. 11, 15 tuổi. Đó. Hầu hết các cái nạn, những cái nạn mà trước năm 20 tuổi đều là do cái tính của mình nó mà ra nha, hoặc là bất đồng quan điểm với người thân. Từ 20 tuổi trở ra thì có các nạn vào những cái năm 21. Những cái nạn nào mà gần như nó 20 21 này ha, gần như nó bắn ra thì mình mới nói nha. Còn những cái nạn nào mà nó chưa bắn ra khỏi ở ngay cái này là thì nó cũng là cái nạn nhưng mà nó đã được che rồi. Còn những cái nạn nào mà nó trực tiếp nó bắn ở ra ngoài cái đường sinh đạo này thì nó cũng sẽ là phải nó tương đối nha, thì mình mới nói tới. 24, 26. 28, 30. 32, 35. 38. 44, 41.
Ở trên này ha, 11 này. Đây. 46 nữa nha. Đó. Ở trong cái giai đoạn mà từ những cái năm mà 21, 24 đổ về đây ha, đến những cái năm mà 35 tuổi bạn liên tiếp có những cái nạn này ha. Đây. Đấy. Nhưng mà bạn cũng rất là may mắn này, bạn có những cái đường mà vân âm đức này. Đây, nó độ lại cho mình ngay cái giai đoạn là bạn bị cái nặng nhiều nhất này thì liên tục là bạn có những cái vân âm đức nó độ lại này ha. Đó. Và có một cái đường vân âm đức là nó chạy dài chạy thẳng xuống nữa. Đó. Bạn có rất là nhiều những cái đường vân âm đức nó ra bảo hộ cho bạn trong những cái nạn này nó bắn ra liên tiếp này. Đây này ha. Các nạn nó bắn ra liên tiếp này. Đó. Thì ở trong cuộc đời của mình á, thì những cái nạn mà từ trong cái mé gò kim tinh và cái gò hỏa tinh này bắn ra, thì những nạn ở trong cái gò hỏa tinh này bắn ra thường là do tự bản thân mình, tự do tâm tính của bản thân mình mà nó ra thành những cái nạn đó. Còn những cái nạn mà từ ở trong cái gò kim tinh này bắn ra là những cái nghiệp của mình nha, những cái nghiệp của mình. Thì đến một lúc nào đó thì nghiệp nó ứng thì bắt buộc là mình phải trả thôi. Nhưng mà quan trọng là cái phúc báu của mình tích được bao nhiêu ha, và gia tiên của mình theo độ mệnh của mình bao nhiêu thì những cái nạn đó nó sẽ nhẹ đi hoặc là như thế nào đó nha. Những cái nạn nào mà bắn thẳng từ đây là từ những cái mốc mà cái đốt cuối cùng của cái ngón tay cái á, mà nó càng đậm, nó bắn ra càng mạnh thì những cái nạn đó nó càng nặng nha. Tuy rằng có những cái vân âm đức nó che, nhưng mà có những cái nạn nó bắn thẳng ra trực tiếp lên mạng đạo luôn nha. Đó, tổ tiên ông bà mình thì chỉ che được cho mình phần nào đó thôi. Nếu như mà nghiệp mình tạo ra càng nặng thì tất nhiên là cái quả mà mình trải qua nó sẽ càng nặng. Nên tốt nhất là dù ở trong bất cứ một cái môi trường hoặc một cái công việc nào á, thì mình cũng cố gắng đặt chữ tâm, chữ thiện lên hàng đầu nha. Tiếp đến là mình sẽ xét về bên cái gia đạo của bạn này ạ. Đây. Đấy. Thì bạn có cái ngón trỏ nghiêng về ngón giữa. Thì thể hiện là bạn nhận được cái sự yêu thương, quan tâm từ bên gia đình ruột thịt. Tuy nhiên đường chí đạo lại kết thúc ở cung càn. Đây. Thì cái vấn đề này mình chưa có nói bây giờ, nhưng mà các bạn cứ để ý nha. Đây là đường chí đạo của bạn này rất là dài, nhưng mà nó lại có đây, nó cong xuống kết thúc về cung càn. Nó có nha, phần dưới nó có nha, mình đã xem rất là kỹ tay bạn này, nó có cung càn, hay là còn gọi là gò thái âm, gò nguyệt đấy. Cung càn này là đại diện cho người ba thân sinh của bạn. Đó. Thì chủ về nếu mà người con cả mà có cái đường chí đạo mà nó kết thúc về cung càn á, thì thể hiện là ba dễ là mất sớm vì những các chứng bệnh đột quỵ hoặc là bại liệt. Còn nếu không á, thì sẽ xảy ra những cái bất đồng quan điểm và không ở gần ba mình được, thì nên không thể tận hiếu cho ba. Thì ở đây thì mình khuyên bạn là nên sống xa ba của mình, hoặc là lập nghiệp xa, lấy chồng xa ha, thì sẽ tốt hơn cho cả 2-3 con nha. Đó. Cung càn này đại diện cho người ba thân sinh nha. Đó. Ngón giữa và ngón áp út đây, chụm tay lại vào ha, thì nó sẽ cái khoảng cách của nó sẽ khép lại ha, cái khe khở nó còn có rất là ít. Đó. Thì điều này thể hiện là chị và cái người bạn đời của chị ấy luôn yêu thương và quan tâm đến nhau. Tuy nhiên cái đốt thứ ba của cái ngón áp út này ha, đây, nó lại phình to, và nó có xu hướng là trội lên đằng trước hơn là cái ngón giữa. Thì chồng của chị cũng có cái tính khá là bướng,
và ngang, nên chị cũng phải là nhịn nhiều thì mới được êm ấm được nha. Và ở trong gia đình á, trong cái cuộc sống vợ chồng á, thì chị cũng không có nhờ chồng được làm mấy, thì cũng phải tự thân vận động là nhiều việc. Đây, cung tử tước này ha. Đó, giữa đầu đấy. Thì con cái ngoan, tuy nhiên ngón này lại có khoảng cách với các ngón khác, thì thể hiện là bạn không có cái thời gian chăm con và hay gửi con nhờ người khác chăm hộ, nên tình cảm mẹ con nó chưa có được khăng khít, thì bạn cần phải quan tâm đến con nhiều hơn để gắn kết lại cái tình cảm của mẹ con. Và tay này mình thấy thì khả năng là dễ là 2 trai nha. Khoảng thời gian ở trong cái thời gian là 36, 42 và 43. Đây. Thì trong gia đạo dễ xảy ra cái chuyện buồn khiến cho bạn đau lòng. Thì bạn chú ý thêm về các bệnh đau nhức xương khớp và đau mắt nữa nha. Đó. Xét về cái phương diện sự nghiệp và tài lộc của bạn, thì ở đây bạn có cái đường chỉ tay tam xuyên ha, tức là 3 đường chỉ chính nó không có gắn liền với nhau. Ở đây thì mình không có như các những cái người xem khác thì hay nói nhiều về những cái đường chỉ tay M, hay đường chỉ tay tam xuyên, hay đường chỉ tay thứ nhất ha, mà mình sẽ tập trung xét về chi tiết ở trong cái những cái đường chỉ chính. Còn những người có đường chỉ tay tam xuyên thì như các bạn nếu mà có xem clip của mình thì cũng biết rồi. Người có đường chỉ tay tam xuyên, ngón tay tái to thì thể hiện được bạn là cái người nữ cường, thể hiện được cái sự độc lập. Nếu mà bạn đã muốn làm gì thì bạn sẽ cố gắng cho bằng được, nên nhiều khi bạn khá là cố chấp và cứng đầu. Tuy nhiên do cái đường chí đạo khá là dài thì cũng thể hiện được cái sự thông minh đó. Nhưng mà dài quá thì bạn lại thường suy nghĩ khá là lâu mới đưa ra được cái quyết định. Thì thành ra lại tự đánh mất cái cơ hội cho chính mình vì cái sự thiếu quyết đoán. Đoạn đầu đường chí đạo đây bị rất là nhiều những cái đường đây. Nếu như mà nó chỉ là hướng lên thôi nha thì nó thể hiện rất là tốt, nhưng đây nó lại có chiều hướng cắt qua luôn. Đây ha, đây. Đó. Nó có chiều hướng đây. Nó cắt qua luôn nhé. Đó. Nếu mà nó hướng lên mé này nè, thế là đấy, nó rất là tốt, nhưng mà nó lại có chiều hướng là nó cắt qua luôn. Thì ở ngay đoạn đầu mà bị cắt ngang nhiều như vậy thì cũng thể hiện rằng lúc nhỏ cái việc học của bạn nó không có tốt, và bạn phải chịu cái áp lực về tinh thần khá là nhiều ở trong cái vấn đề học hành. Đường chí đạo rất dài kéo thẳng hướng về gò thái âm. Đó, như mình cũng nói có vẽ ha, nó hướng về gò thái âm này. Rồi ngón áp út dài, thì nếu như mà bạn làm ở trong lĩnh vực về nghệ thuật thẩm mỹ, tóm lại là làm về lĩnh vực về cái đẹp ấy, thì bạn sẽ rất là phát triển ha, bạn rất là có năng khiếu ở trong cái lĩnh vực này. Đây ha. Thì khởi đầu bạn có đến 2 cái đường vận mệnh, xuất phát từ cái đường sinh đạo đi lên, thì thể hiện là những cái công việc này nè đều là do bạn tự thân cố gắng mà có. Ở đây tuy nhiên là bạn cũng được cái sự giúp đỡ từ gia đình ha. Đây, những cái đường màu vàng này mà nó bắn từ bên trong cái gò kim tinh đi ra này, thể hiện rằng tuy bạn đây là những cái sự nỗ lực của bạn này, nhưng mà bạn cũng được cái sự trợ giúp từ bên trong gia đình của mình á nha. Đó.
Hai công việc mà được sự giúp đỡ từ bên trong gia đình là vào những cái năm mà bắt đầu là từ 21, 24 mà bạn bắt đầu. Và mình thiên về khả năng kinh doanh ha, vì hai cái đường này nó lại có hướng đi về Gò Thủy Tinh rất là nhiều. Đây. Đấy. Và bạn làm song song cả hai việc. Tuy nhiên thì nó chỉ thuận lợi cho đến tầm 35 tuổi và sau đó có dấu hiệu đi xuống, và mình thấy bạn có rất là nhiều cái công việc phụ đi kèm ha, nhiều cái khoản nghề phụ đây. Đây, rất là nhiều những khoản nghề phụ đi kèm. Nhưng mà nó cũng không có đều ha. Đây, cũng không có đều. Một công việc thì bạn tự thân từ cái độ tuổi 25 cho đến 32 đây ha. Đây. Đấy. Sau đó có sự thay đổi rồi làm tiếp từ 32 đến 43 tuổi. Đây, cái đường tiếp theo này ha. Đó, giống như là bạn ngừng vậy đó. Bạn sẽ có thêm hai công việc phụ nữa. Đây, ở ngay đây có những cái đường công việc phụ này. Đây. Đó. Sau đó sẽ có thêm 4 cái sự thay đổi. Vào các năm 22, 23, 26, 28, 29, 30, 32, 33, 34 và xuyên suốt để về sau ha. Đến tầm 55 tuổi thì sẽ vẫn còn rất là nhiều những cái sự trở ngại và cái sự thay đổi ở cả công việc chính là công việc phụ đây. Đây mình mà vẽ mà mình mà liệt kê ra thì rất là nhiều ha. Thì giống như các bạn đã xem mình nghĩ là cứ mỗi một cái giai đoạn cắt qua và cứ mỗi một cái lần đứt gãy là một cái sự trở ngại và một cái sự thay đổi. Cái đường vận may mà cái đường có sự giúp đỡ này, đường vận may này. Đấy. Nó mà bị cắt ở giai đoạn nào và nó bị ngừng ở giai đoạn nào cũng chính là một lần cái sự cản trở đó nha. Đó. Ở trên đây mình ở trên cái minh đường của bạn mình còn thấy bạn xuất hiện một cái dấu X. Đây ha. Thì nó chia cái thành hai cái nửa tam giác với cái độ mà khoảng chừng 30, 70 á. Đó, thì thể hiện là trong đời của bạn cũng sẽ phải có một cái lần thất bại chủ về vật chất ấy, mất mát tiền của ấy, do cái sự tin người và cái sự cả nể của mình nhé. Tuy nhiên ở đây thì mình cũng thấy được rằng bạn có một cái dấu hiệu như vậy. Đây. Thì thể hiện dù có thất bại bạn cũng sẽ vực dậy và làm lại được nha. Và cái dấu hiệu mà hình tam giác mà ở ngay chỗ này á, nó cũng thể hiện là người này có lộc về đất đai nhà cửa nha. Cái đó là theo cái kinh nghiệm xem tay của mình. Đó. Thì vào các năm 24, 50, 51, 60 thì bạn sẽ có những cái sự nỗ lực. Đây. Đây là những ngoài là vận may thì nó cũng chính là những cái sự nỗ lực của bản thân bạn này ha. Đó. Thu về cho mình những cái tài lộc cũng như cái cơ hội lớn, nên hãy tận dụng vào các năm này. Từ năm 35 đến 41 ở trên đường chí đạo đóng cái gò đảo đây. Như mình cũng có nói trên bên đường á. Đóng cái gò đảo đây. Đây. Đấy. Thì cũng thể hiện là trong cái giai đoạn này bạn mất cái phương hướng cho bản thân mình nha. Làm ra tiền như bạn này cũng thất thoát quá nhiều, là về cuối đời thì mình chưa thấy có cái dấu hiệu tụ tài nha. Ở đây tất cả các cửa tiền của bạn này, đây nó đang có dấu hiệu là nó bị đi hết, thất thoát ra ngoài. Đấy. Một phần là vì do cái chai tay này này. Đây. Chính cái chai tay này nó cũng một phần nó làm cho bản thân mình nó không tụ tài được ha. Đấy. Nên tài lộc làm ra bao nhiêu thì mình thấy nó đang có xu hướng này chảy ra ngoài nha. Đây. Đó. Nó có xu hướng là nó đi ra ngoài kẽ ngón tay. Đấy. Đấy. Đấy.
làm bao nhiêu mà về cuối đời thì nó không tụ tài được thì đó là một điều khá là đáng tiếc. Đó, đây, tại vì những lý do là những cái đường chai tay này ha, nó ở giữa này, nó làm cho những cái đường chỉ này nó không có lên được và nó chạy hết ra ngoài nha. Đó. Hoa thị ở trên gò thổ tinh và ở trên gò thái dương ra. Ngoài nó nói về cái vấn đề dấu hiệu bệnh ra thì nó cũng là dấu hiệu tốt cho về cái đường công danh nha. Đó. Sự nghiệp. Nên nếu mà bạn cố gắng thì bạn sẽ có những cái thành công nhất định ở trong cái con đường sự nghiệp của bạn. Tam giác ở gò thái dương thì cũng thể hiện bạn hay có những cái giấc mơ về tâm linh. Đấy. Có nhiều cái tam giác nó đóng ở trên đây này. Đó, có những cái giấc mơ về tâm linh nha. Tầm 30-31 thì bạn đã có nhà hoặc là có tài sản rồi nha. Đây. Đây mình còn thấy có đất đai nữa này. Đất đai xây nhà ở trên đất luôn. Nhưng mà phải lưu ý nha, mình thấy đây là tuy rằng xây nhà ở trên đất nhưng mà cẩn thận là nó có vấn đề về giấy tờ pháp lý đấy nha. Đó. Còn mình cũng thấy có những cái dấu hiệu về cái nhà nữa nhưng mà nó đang mờ quá nên cái nào chắc chắn thì mình mới nói nha. Đó. Ở đây bạn cũng sắp hình thành được cái đây. Sắp hình thành được cái vân chữ điền này ha. Vân chữ điền này nó mà hình thành hẳn đó thì lại có thêm cái dấu hiệu về đất đai nhưng mà về cái giá trị là thừa hưởng ha. Thừa hưởng. Còn ở trên đây thì nhung nãy mình có nói rồi đó. Đây, nó đóng một cái hình tam giác to ở ngay ở trên đây này. Đấy. Là dấu hiệu về lộc đất đai nha. Đó, ở đây mình thấy bạn có đất rồi đấy nhưng mà đó. Có đất cũng từ sớm rồi chứ không phải là đấy đâu, đây này. Đây nữa này. Đó. Cái này là biểu hiện của đất là ở trên đường tâm đạo này là trễ này. Nhưng còn ở ngay cái đường chỗ mà đường chí đạo đi này là có sớm rồi đó. Nha. Đó. Giống như đất phân lô vậy nha. Đó. Có sớm thì là đất phân lô. Còn đất ở trên về sau này có khả năng là đất ngoài mặt tiền nhé. Nhưng mà đó, như mình có nói đó, có xây nhà trên đất luôn nhưng mà chú ý về vấn đề giấy tờ nhé. Về hôn nhân thì tình duyên á, thì bạn có cái đường tâm đạo ở ngay cái giai đoạn đầu là những cái chuỗi mắc xích. Đây ha, giai đoạn đầu này, đây. Nó là những cái chuỗi mắc xích. Và các đường cắt nhau thì cho thấy bạn khá đa sầu, đa cảm. Thường có cảm giác không an toàn. Sau 20 tuổi thì lại có những cái sự kìm nén ở trong lòng không nói ra. Ngoài ra còn có những cái đường tình cảm dại khờ cả nể giống như mình nói lúc nãy đó. Ha. Hay xem video của mình là biết rồi ha. Có những cái đường mà nó chạy đây, nó chạy từ cái đường tâm đạo á. Tâm đạo mà nó xuống nó ôm nguyên cái đây này. Xuống mà nó đâm xuống cái đường chí đạo luôn ha, gọi là những cái đường tình cảm dại khờ, cái sự cả nể đó. Đó. Nên tại sao mình nói là bạn dễ tin người nè, có thể là do hùng hạp làm ăn hoặc là cho vay mượn tiền bạc nên bị mất nha. Đó. Giai đoạn mà 13 đến 17 tuổi thì mình thấy bạn khá là buồn ở trong cái đường tình cảm ngay đây. Đây ngay đây. Đấy, nó đóng một cái đảo ở ngay đây. Cái giai đoạn này thì nó không phát triển lên được cái con đường tình cảm của bạn. Khả năng là ví dụ như mình thích đơn phương ai đó hoặc là có vấn đề gì đó trong chuyện tình cảm nha. Bạn có hai cái đường hôn nhân, một đường kết hôn từ
tầm cái thời gian là 23 cho đến 26 tuổi. Đây, 2 đường nhé. Đấy. Và một cái đường từ 28 tuổi trở lên. Tuy nhiên do cái đường 28 tuổi trở lên nó khá là mờ, nên đẹp nhất thì vẫn là nên kết hôn vào cái độ tuổi 23, 26 ha. Đôi lúc thì hai vợ chồng mà có cãi nhau á, đây thì bạn vẫn có những cái suy nghĩ rất là tiêu cực đây ha. Đây là những cái suy nghĩ tiêu cực ở trong hôn nhân nha. Đừng nhầm lẫn với cái vòng mộc tinh nha các bạn. Đừng nhầm lẫn với vòng mộc tinh nha. Hiện nay mình thấy rất là nhiều người nhiều khi nhầm lẫn với cái vòng mộc tinh á. Cái vòng mộc tinh á thì nó phải là những cái đường như vậy này. Đây. Nó bắt đầu từ cái ngón trỏ này. Đúng rồi, cái ngón trỏ này. Đấy. Đây mới gọi là vòng mộc tinh nha. Còn những cái đường như vậy nè, một là người ta gọi là những cái suy nghĩ tiêu cực, hoặc là những cái đường dại khờ. Những cái đường này mà nó cắt, đây, nó cắt ở trên qua cái đường mà tâm đạo thì đây là những cái đường mà tiêu cực ở trong hôn nhân ha. Còn nó không cắt qua mà nó cắt qua những cái đường chí đạo này luôn này. Đấy. Đường chí đạo luôn thì là những cái đường suy nghĩ tiêu cực. Giống như hôm bữa mình có coi cho một bạn mà đang có những cái suy nghĩ tiêu cực như là muốn tự sát đó ha, những tương ứng tiêu cực khác ha. Bạn phải xem thì các bạn phải chú ý phân biệt nha, đừng nhầm, rất là dễ nhầm những cái đường như vậy nha. Đó. Nên tốt nhất là mỗi lần mà có xảy ra xung đột giữa hai vợ chồng thì chị nên bỏ những cái suy nghĩ tiêu cực này đi, bởi vì suy nghĩ nhiều quá thì nó sẽ có cái xu hướng trở thành sự thật. Đó. Ví dụ như khi nào mà mình có cái cơ hội thích hợp á, thì mình sẽ nói ra hết những cái điều buồn phiền ở trong lòng cho cái người bạn đời của mình hiểu, hơn là cái sự kìm nén. Còn trong những cái lúc tức giận thì mình nghĩ là bạn nên nhịn nha, thì mới êm ấm được nhà cửa. Vì cái gò hỏa tinh của bạn nó cũng khá là cao đây này ha. Đó, mà đối với cái ngón cái mà nó to mà nó cong ra như vậy nữa thì phải nói là tính bạn nó cũng khá là nóng. Nên nếu có những cái gì mà sức mách thì mình nên cố gắng bình tĩnh lại và nói chuyện. Nhiều khi mình nhịn ở trong hôn nhân thì không phải mình thua cuộc đâu. Nhịn thì để giữ cho được cái cuộc hôn nhân của mình nó trọn vẹn nha. Thì nhận xét chung về cái tướng tay của bạn thì cái đường công việc nó chưa có thật sự là tốt. Tại vì mình thấy nó cũng chưa được ổn định á, nó hẳn còn có những cái sự thay đổi. Tuy rằng ở đây bạn rất là năng động, kiếm tiền giỏi, tại vì bạn có rất là nhiều những cái nguồn thu nhập phụ đi kèm á. Đó, nhưng mà trong tương lai thì chỉ tay nó vẫn sẽ còn thay đổi tùy vào tâm tính và phúc báu của mỗi một con người. Thì chúc bạn thành công và may mắn. Video xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái video tiếp theo. Cảm ơn các bạn.